Xin chào tất cả các bạn. Ngày hôm nay mình rất là vui được giới thiệu với mọi người một trong những cái sản phẩm mặt nạ mới nhất của Hàn Quốc hiện nay. Đó là mặt nạ 2 bước, nhưng mà nó là không phải mặt nạ thông thường mà là một loại mặt nạ dược mỹ phẩm. Thì bây giờ mình sẽ đi giới thiệu cụ thể mọi người về mặt nạ này nhé. Thì cái mặt nạ này là mặt nạ khá là đặc biệt, tức là nó sẽ bao gồm 2 bước. Thì như mọi người vẫn biết là để mà cái bước dưỡng của cái mặt nạ nó hấp thu tốt hơn vào da thì cái bước làm sạch là cái bước rất là quan trọng. Nhưng mà thông thường thì các cái sản phẩm làm sạch ở nhà mình nó cũng không đủ hiệu quả để mà có thể đảm bảo được cái việc hấp thụ dưỡng chất từ cái mặt nạ. Thế thì cái mặt nạ này là mặt nạ rất đặc biệt, gọi là mặt nạ 2 bước. Thì khi mà mình sử dụng thì nó sẽ tách đôi thành 2 miếng như thế này. Thì cái bước đầu tiên nó gọi là dual side cleansing part, tức là nó sẽ có một cái miếng giống như kiểu một miếng bông tẩy trang, nhưng mà nó đã được ướp đầy đủ những cái dung dịch tẩy trang rồi. Thì cái này nó sẽ vừa có tác dụng là làm sạch da một lần nữa, tức là mình vẫn rửa mặt như bình thường, sau đấy thì mình sẽ làm sạch da bằng miếng cleansing part này. Thì nó sẽ giúp là vừa làm sạch da và tẩy tế bào chết cho da, thì chuẩn bị một cái làn da nó rất là sạch và nó được loại bỏ hoàn toàn những cái tế bào chết để cái mặt nạ của mình sẽ được thẩm thấu kỹ hơn. Và sau đấy thì mình mới dùng đến cái bước 2 là cái bước mặt nạ. Thì cái sản phẩm này ngoài cái đặc biệt về mặt cấu trúc, tức là nó là gồm 2 miếng như thế này bổ trợ rất là tốt cho nhau, thì cái sản phẩm này là một trong những cái sản phẩm mà của một cái thương hiệu dược mỹ phẩm rất là nổi tiếng của Hàn, đấy là Dr. Pharmor. Thế thì một trong những cái điểm lợi thế khi mà khách hàng hợp tác với cả C Cosmetics là các bạn không cần phải bỏ tiền ra để mà nghiên cứu hay phát minh ra một cái sản phẩm thành phần nào mới cả, mà mình hoàn toàn có thể tận dụng cái công thức của những cái sản phẩm mà đã nổi tiếng ở trên thị trường như thế này. Và cái mặt nạ này là một trong những cái điểm đặc biệt như thế. Thì với cái thành phần đặc biệt là cái thành phần Ceramide NP, thì tại sao gọi là Cera Solution? Bởi vì cái thành phần này, sản phẩm này có một cái thành phần rất là đặc biệt, đấy là Ceramide NP. Thì cái thành phần này đó là một cái thành phần mà gọi là được bằng sáng chế độc quyền, thì nó sẽ làm tăng cái hiệu quả mà hấp thụ dưỡng chất trên da, cũng như là tạo một cái lớp màng giữ ẩm rất là đặc biệt. Ceramide thì là một cái chất dưỡng ẩm và nuôi dưỡng da rất là mọi người đã nghe thấy rất là nhiều rồi, nhưng mà Ceramide NP thì nó là một hỗn hợp các loại lipid, chất béo, thì nó sẽ giúp tăng cái hiệu quả dưỡng ẩm trên da mình, và nó còn tạo một cái lớp màng khóa ẩm ở bên ngoài nữa, thì sẽ đảm bảo được là cái công dụng giữ ẩm của cái mặt nạ của mình nó sẽ được tốt hơn rất là nhiều so với các cái mặt nạ thông thường. Ngoài ra thì một trong những cái điểm rất là đặc biệt của cái mặt nạ này là nó có chứa hỗn hợp rất là nhiều các loại tinh dầu, và đặc biệt là tinh dầu hoa hải hương. Thì một trong những cái vấn đề ở thị trường Việt Nam mình là khi mà đắp mặt nạ thì khách hàng rất là lo là đắp mặt nạ dẫn đến là da bị dầu nhờn, hoặc là có gây cảm giác bết dính sau khi đắp ấy. Mà đặc biệt là các cái làn da mà dễ bị mụn, da hỗn hợp hoặc da dầu ở Việt Nam mình thì khách hàng rất là ngại đắp mặt nạ vì cái lý do đấy. Thì cái sản phẩm này với cái tinh chất dầu hoa hải hương thì nó sẽ giúp kiểm soát cái lượng dầu ở trên da và cân bằng, cũng như là ngăn chặn cái việc hình thành da sau mụn. Nghĩa là nó vẫn đảm bảo được cái hiệu quả dưỡng ẩm của một cái sản phẩm mặt nạ chăm sóc da, nhưng mà nó cũng sẽ ngăn ngừa những cái nguy cơ phát sinh liên quan đến cái việc là da mụn, hoặc là kiểm soát cái lượng dầu ở trên da. Vừa rồi thì mình vừa giới thiệu với mọi người một trong những cái sản phẩm mặt nạ khá đặc biệt, mặt nạ 2 bước. Thì khi mình gia công ấy, thì bên mình sẽ tư vấn một cái quy cách hộp như thế nào để cho cái sản phẩm của bạn thực sự nổi bật. Ví dụ như đây là cái mặt nạ 2 bước, thì bản thân cái vỏ hộp của họ cũng chia thành 2 cái bước như thế này rất là hay. Và mình có thể đóng gói quy cách thì tùy theo cái nhu cầu của mình có thể đóng gói là 5 miếng một hộp, 10 miếng một hộp, thậm chí là 30 miếng một hộp. Thì hoàn toàn những cái đấy là mình sẽ tư vấn tùy theo cái đối tượng khách hàng mà bên công ty bạn sẽ đang hướng tới. Thế thì rất là mong các khách hàng mà đang có nhu cầu sản xuất gia công mặt nạ thì có thể liên hệ sớm với cả C Cosmetics để được tư vấn. Bởi vì văn phòng của chúng tôi thì ngoài cái mặt nạ 2 bước này thì còn rất là nhiều các loại mặt nạ khác rất là hay, rất là đặc biệt mà hoàn toàn có thể làm nổi bật cho thương hiệu của bạn. Cảm ơn các bạn.